Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái em gấu panda như thế này để các bạn có thể là treo trang trí này các bạn, rất là dễ thương luôn. Nó nhỏ xíu xiu và chúng ta sẽ làm hoàn toàn bằng len hết ha. Chúng ta sẽ không có cần cái hạt mắt luôn. Trong video thì mình có nói với các bạn chuẩn bị hạt mắt á, nhưng mà mình cuối clip thì mình thấy là cái hạt mắt nó hơi to, với lại nó không có đẹp bằng các bạn, tại vì cái này nó nhỏ quá đi, cho nên là mình thêu như thế này luôn. Mình thấy nó rất là thấy cưng nè. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu gấu panda này nha. Nếu mà các bạn yêu thích các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng móc cái em gấu panda này nha. Bé gấu này thì các bạn sẽ chuẩn bị hai màu nha. Mình sẽ sử dụng đen cotton cùng 125g, cỡ len là 20mm á. Các bạn có thể là thay thế bằng len sợi khác cũng được nha. Mã màu đen của mình sẽ là màu số 2 và mã màu trắng của mình sẽ là màu số 3. Kim móc mình sử dụng sẽ là kim móc 2.5mm nè. Các bạn chuẩn bị cho mình một ít bông gòn để mà chúng ta nhồi lên. Rồi hạt mắt á các bạn, thì chúng ta sẽ cái này là loại 8mm nè, để mình coi nó có hợp không ha. Nếu mà không hợp thì mình sẽ thêu hoặc là mình sẽ gắn cái hạt cườm này vô. Rồi tới đó đi rồi mình sẽ trang trí sau nha. Rồi chúng ta sẽ chuẩn bị thêm cái keo nến nếu mà chúng ta dán cái hạt mắt này, rồi cái cắt len và kim khâu len. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn, đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích. Và bây giờ chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 6 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6. Sau đó các bạn sẽ kéo cho nó khít lại. Và chúng ta trượt mũi kết hàng. Trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này. Ở hàng móc thứ hai, mỗi chân móc chúng ta sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Rồi các bạn móc lên một mũi móc xích. Móc vào chân móc đầu tiên 2 mũi móc đơn. Chân móc thứ hai tương tự. Và các bạn sẽ lặp lại như vậy đến cuối hàng luôn nha. Kết thúc hàng móc thứ hai, các bạn cũng sẽ trượt mũi và kết hàng. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên hàng móc thứ ba. Hàng móc thứ ba thì các bạn móc vào cái chân móc đầu tiên, móc lên một mũi móc xích, móc vào chân đầu tiên một mũi móc đơn, chân thứ hai 2 mũi móc đơn cùng một chân. Lặp lại cái cụm này đến cuối hàng, 1 2 1 2. Bây giờ chúng ta móc hàng móc thứ tư với một mũi móc xích, đâm kim vào chân móc đầu tiên, chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn. Chân móc thứ hai các bạn móc một mũi móc đơn. Chân móc thứ ba chúng ta sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Lặp lại cái cụm này đến cuối hàng, 1 1 2. Kết thúc hàng móc thứ tư, các bạn sẽ móc hàng móc thứ 5 6 7, sẽ móc giống nhau ha. Hàng móc thứ 5 chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích, mỗi chân móc các bạn sẽ móc một mũi móc đơn. Rồi tới cuối hàng các bạn sẽ móc một mũi trượt lên hàng móc thứ 6 và lên cuối hàng móc thứ 7, y hệt như hàng móc thứ 5 này nha. Và mình sẽ gặp lại các bạn khi mà các bạn móc đến cuối hàng móc thứ 7. Kết thúc hàng móc thứ 7, chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 8 ha. Hàng móc thứ 8 thì chúng ta sẽ móc 7 chân móc đầu tiên là mỗi chân một mũi móc đơn. Chân móc thứ 8 chúng ta sẽ móc là 2 mũi móc đơn cùng một chân. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích. Chân đầu tiên 1 2 3 4 5 6 7. Chân thứ 8 các bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Lặp lại cho mình thêm 2 cụm như thế này nữa nha. Cuối hàng móc thứ 8 các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích và chúng ta sẽ cắt len. Thay len đen vào ha. Chúng ta sẽ lấy len màu đen.
Bạn nào không cắt len thì chúng ta sẽ nối len rồi chúng ta ấy luôn ha. Rồi bây giờ đây là chân móc mũi dời này, rồi chúng ta sẽ kéo cái len màu đen qua, móc lên một mũi móc xích. Rồi bây giờ ở hàng móc thứ 9 và hàng móc thứ 10 của màu đen này, móc vào cái chân móc đầu tiên một mũi móc đơn. Cứ là mỗi chân móc các bạn sẽ móc mỗi mũi móc đơn đến cuối hàng móc thứ 9 và cuối hàng móc thứ 10 luôn ha. Cứ kết thúc hàng thứ 9 thì các bạn sẽ chụp mũi kết hàng lên hàng móc thứ 10, móc y hệt như hàng móc thứ 9. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn khi mà các bạn móc đến cuối hàng móc thứ 10 nha. Mình đã móc tới cuối hàng móc thứ 10 rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích ha, cắt cái len màu đen đi. Xong rồi bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 11 và hàng móc thứ 12. Chúng ta sẽ làm cái len màu trắng nha. Chúng ta cũng sẽ đâm kim vào cái chân móc mũi dời á. Rồi các bạn sẽ kéo cái len màu trắng qua. Và chúng ta sẽ móc giống y hệt như hàng móc thứ 10 này nha. Móc lên một mũi xích nè, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một đơn. Chân móc thứ hai một đơn. Chân móc thứ ba tương tự, mỗi chân móc là mỗi mũi móc đơn luôn ha. Và các bạn sẽ móc tới cuối hàng thứ 11 và cuối hàng móc thứ 12. Mình sẽ gặp lại các bạn nha. Mình đã móc tới cuối hàng móc thứ 12 rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích ha, và chúng ta cũng sẽ cắt len. Còn 3 hàng móc cuối cùng các bạn sẽ móc cái len màu đen. Hàng thứ 13 này chúng ta cũng sẽ móc giống hệt như hàng thứ 12 nha. Mỗi chân móc thì chúng ta sẽ móc mỗi mũi móc đơn đến cuối hàng. Rồi đâm kim vào chân đầu tiên, một đơn. Rồi làm đến cuối hàng rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn tiếp nha. Kết thúc hàng móc thứ 13, chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 14 với một mũi móc xích, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một đơn. Chân móc thứ hai và chân móc thứ ba các bạn sẽ áp dụng cái mũi giảm nha. Đâm kim vào nửa cái nhánh bên trong của chân móc thứ hai. Đồng thời đâm kim vào nửa cái nhánh bên trong của chân móc thứ ba. Các bạn kéo cái len qua và chúng ta thực hiện một mũi giảm. Như vậy là chúng ta sẽ móc cái cụm như sau: một đơn, một giảm, một đơn, một giảm. Rồi các bạn móc như vậy tới cuối hàng luôn ha. Một đơn, một giảm. Kết thúc hàng móc thứ 14, chúng ta móc hàng móc thứ 15, một mũi móc xích. Cứ hai chân móc chúng ta sẽ làm một mũi giảm ha. Và chúng ta sẽ móc mũi giảm đến cuối hàng luôn. Chân đầu tiên nè các bạn. Chân thứ nhất và chân thứ hai chúng ta sẽ làm một mũi giảm. Rồi mũi giảm chân thứ ba, chân thứ tư, 5, 6 và chúng ta giảm đến cuối hàng luôn ha. Kết hàng thì các bạn sẽ còn một cái khoảng trống như thế này nè. Rồi chúng ta sẽ nhồi cái bông gòn vô ha, hoặc là cái len thừa đó. Các bạn nhồi vô cho nó cứng cáp. Rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn tiếp nha. Mình đã nhồi bông rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ cắt ra một cái đoạn len nha. Để chúng ta sẽ rút cái vòng tròn này lại nè. Các bạn sẽ lấy cái kim khâu len ra và chúng ta sẽ xỏ qua kim khâu len. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đâm kim qua nửa cái nhánh bên trong của từng chân móc á, để mà chúng ta sẽ kéo rút nó lại ha. Màu đen á thì các bạn không có thấy á, cho nên là mình nói như vậy là hy vọng là các bạn sẽ dễ hiểu ha. Đó, mình làm tới cuối hàng rồi nè. Giờ chúng ta sẽ rút nó lại. Rồi cái này nó đã kín rồi đó các bạn. Rồi xong rồi chúng ta sẽ giấu đi cái cọng len màu đen này. Rồi chúng ta sẽ cắt len nha. Bây giờ chúng ta sẽ trang trí hai cái lỗ tai
với hai mắt với miệng với lại cái cánh tay nha. Chúng ta sẽ để cái mặt kết hàng ở phía bên ngoài. Như vậy thì chúng ta sẽ làm nè, hàng thứ nhất, hàng thứ hai, hàng thứ ba. Chúng ta sẽ đâm kim ở hàng móc thứ ba đi. Rồi chúng ta sẽ móc cái len màu đen, kéo cái len màu đen qua, móc lên 3 mũi móc xích, rồi đâm kim vào chân móc thứ hai, móc một mũi móc đơn. Chân móc đầu tiên móc một mũi móc đơn. Rồi các bạn sẽ cắt len luôn nha. Rồi chúng ta sẽ xỏ cái này qua kim khâu len. Rồi các bạn sẽ làm ở chân móc ở phía dưới này. Các bạn đâm kim. Đó, chân móc phía dưới ha. Rồi đâm kim vậy là nó đã kết vô rồi đó các bạn. Bây giờ các bạn sẽ đâm kim xung quanh chỗ này để mà nó giữ cái màu đen lại. Rồi chúng ta sẽ cắt len. Còn màu đen này các bạn cũng sẽ giấu vô trong, mình đưa vô cái kim khâu len rồi mình giấu ở phía dưới ha. Rồi như vậy chúng ta sẽ giống cái này qua bên đây. Ở hàng móc, ở hàng này đi nè. Ở phía dưới đi các bạn, lát nữa cái mình sẽ làm lên phía trên ha. Rồi móc lên 3 mũi móc xích. Rồi các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi móc đơn. Rồi chúng ta cắt len. Rồi chúng ta khâu ở cái chân trên nãy. Đây các bạn, khâu chân phía trên ha. Rồi như vậy đã đều rồi nè. Rồi chúng ta cũng sẽ giấu cái phần len này xuống phía dưới đi. Cắt len. Cộng kia các bạn cũng giấu tương tự nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ khâu cái phần mắt luôn đi các bạn. Chúng ta khâu luôn ha. Thử coi nó ổn không. Nếu không ổn thì mình sẽ dán mắt nha. Khâu gì mình đỡ tốn cái mắt. Đâm kim từ ở phía dưới luồn lên trên này đi. Rồi các bạn nhìn theo tay mình khâu nha. Mắt panda. Chúng ta khâu làm sao mà cho nó đó các bạn. Xong cái di chuyển nó ha, di chuyển nó qua bên này đó. Thêu đại đi các bạn, sao mà cho nó
nó kín là được rồi ha. Rồi, ổn rồi. Thì mình đưa nó xuống dưới này nè. Mình tạo cái miệng ha. Rồi như vậy là mình đã hoàn thành cái phần phía trên này đó các bạn. Hai lỗ tai, hai mắt với miệng nè. Bây giờ mình làm hai cánh tay nữa thôi nha. Đó, như vậy là tất cả chúng ta đều làm bằng len hết luôn. Chúng ta không cần phải dán mắt nữa. Rồi bây giờ chúng ta sẽ giống thẳng xuống cái bên cái lỗ tai nè. Ở đây, như vậy thì chúng ta sẽ làm cái cánh tay ở chỗ này luôn ha. Ở đây. Sát bên nó đi các bạn. Rồi các bạn cũng sẽ móc lên cho mình tương tự nhưng mà móc lên nhiều móc xích hơn thôi. Móc lên 4 mũi móc xích. Rồi làm 3 mũi móc đơn nha. 1 2 3. Và các bạn cắt len. Lát nữa các bạn cũng làm y hệt như ở phía trên này nha. Rồi bên đây thì chúng ta cũng sẽ giống thẳng nó xuống nè. Chúng ta sẽ làm ở dưới này. Xong móc 4 mũi móc xích, làm 3 mũi móc đơn. 1 2 3 4. Rồi móc 4 mũi. 1 móc 3 mũi móc đơn. 2 3. Rồi chúng ta sẽ cắt len. Rồi bạn nào mà làm móc khóa thì các bạn sẽ để cái móc khóa ở trên này ha. Rồi các bạn sẽ kết nối cái này cho mình đi, rồi mình sẽ gặp lại nhau. Trời ơi, cưng xỉu luôn nè các bạn ơi. Một cái em gấu panda hết sức là cute luôn ha. Mình để vô cái móc khóa này nè, mình thấy nó dễ thương quá với lại nó nhẹ nữa, nó nhỏ xíu tức là mình không có cần tốn cái phụ liệu gì nhiều ha, chỉ cần một ít len trắng và một ít len đen là chúng ta có thể là làm một bé như thế này rồi nè. Mình hy vọng là các bạn có thích cái mẫu chú gấu panda này nha. Nếu mà các bạn yêu thích đó, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.